Số mắc mới COVID-19 giảm sâu, 55 tỉnh thành ghi nhận hơn 11.000 ca bệnh. Ngày 1 tháng 2, Bộ Y tế cho biết số mắc mới giảm 1.626 ca so với ngày hôm qua. Cả nước ghi nhận 11.023 F0 trong ngày, với 7.303 ca cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 31 tháng 1 đến 16 giờ ngày 1 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.023 ca nhiễm mới, trong đó 12 ca nhập cảnh và 11.011 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.626 ca so với ngày trước đó tại 55 tỉnh thành phố, có 7.303 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới với 2.705 ca bệnh, tiếp đó là Đà Nẵng 783, Hải Phòng 496, Quảng Nam 475, Bình Định 444, Thanh Hóa 412, Phú Thọ 388, Hưng Yên 355, Bắc Ninh 342, Nam Định 330, Hải Dương 293, Nghệ An 270, Thái Nguyên 246, Hòa Bình 229, Bắc Giang 229, Vĩnh Phúc 207, Thái Bình 198, Ninh Bình 177, Lâm Đồng 173, Hà Nam 160, Thành phố Hồ Chí Minh 155, Bình Phước 154, Quảng Ninh 116, Quảng Bình 112, Lào Cai 106, Tây Ninh 105, Quảng Trị 98, Tuyên Quang 94, Cà Mau 93, Bến Tre 87, Hà Giang 85, Thừa Thiên Huế 84, Phú Yên 82, Sơn La 82, Quảng Ngãi 59, Đắk Nông 52, Kiên Giang 49, Điện Biên 44, Bà Rịa, Vũng Tàu 43, Lai Châu 42, Khánh Hòa 42, Yên Bái 40, Hậu Giang 39, Bạc Liêu 37, Vĩnh Long 37, Long An 32, Bình Dương 29, Trà Vinh 27, Đồng Nai 21, Cao Bằng 15, Đồng Tháp 11, Bình Thuận 11, An Giang 10, Cần Thơ 4, Tiền Giang 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 14.122 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh, 92, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.286.750 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 23.169 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.279.719 ca, trong đó có 2.059.241 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 514.047, Bình Dương 292.908, Hà Nội 134.223, Đồng Nai 99.910, Tây Ninh 88.284. Về tình hình điều trị, trong ngày có 39.608 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.062.058 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.315 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.349 ca, thở oxy dòng cao HFNC 451 ca, thở máy không xâm lấn 111 ca, thở máy xâm lấn 390 ca, ECMO 14 ca. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 31 tháng 1 có 145.079 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 181.431.371 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79.073.848 liều, tiêm mũi 2 là 74.168.251 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 28.189.272 liều. Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các tỉnh, thành phố tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn đảm bảo hiệu quả và an toàn, tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng COVID-19 đã được cấp, không được để lãng phí vaccine.